Ngày hôm nay thì mình tuyển được một bầy Dumbo Red-tailed rất là đẹp luôn. Hàng tai bo rất là to anh em thấy mà. Đó, tai bo cực kỳ to và đẹp luôn. Và có nhiều anh em á thì người ta thường gọi thêm cái tên là Dumbo Big E gì đó. Thì để phân biệt ra cái thằng Dumbo tai to với thằng Dumbo tai thường hơn thì anh em thường gọi là như vậy. Nhưng thì mình không thích, tại vì mình thích là tên của người đặt tên á, người đã đặt từ đầu, mình nên tôn trọng cái điều đó. Thì những cái loại này mình cứ gọi là Dumbo Red Tie là chuẩn nhất thôi. Thì mình chuẩn bị cho nó một cái hồ nền sỏi suối à, tại vì đa số là những cái tai bơi của con cá của chúng ta á, là cái tai bơi màu đen. Nếu như chúng ta để luôn cái nền màu đen á thì nó khó nhìn thấy cái tai bơi lắm, vì chúng ta không thấy được cái độ dày và độ to của cái tai bơi con cá. Đó, anh em thấy không, tai bơi rất to và dày màu và đẹp. Thì đây là cái hồ mình đang chuẩn bị đó, thả vào cá lên màu rất là đẹp, rất là sáng con cá luôn. Đó, rất đã luôn anh em ơi. Rồi đó, nếu như anh em thích cá thì có chỉ cần là một cái hồ đơn giản, trải một lớp nền nhẹ thôi để cho con cá chúng ta nó bắt màu lên. Đó, và một phần nữa là cái phần nền này nó cũng hỗ trợ lọc nước rất là tốt à, vẫn là một nơi cho vi sinh trú ngụ đó. Rồi, cảm ơn em xem.